Ba loại tiền càng tiêu, càng giàu. Đạo lý người xưa ít ai chịu tin, nhưng lại đúng cho cả đời người. Con người nghèo không phải vì thiếu tiền, mà vì tiếp tiền sai chỗ. Có ba loại tiền càng tiêu, càng giàu, vậy mà phần lớn chúng ta lại tiếc nhất. Nghịch lý thay, muốn đổi vận, muốn bớt nghèo, phải dám tiêu nhiều hơn. Nghe vô lý, nhưng là sự thật phũ phàng của đời. 1. Tiêu tiền cho cha mẹ. Có một điều mà con người chỉ hiểu khi đã quá muộn. Cha mẹ không cần bạn mua món gì đắt tiền. Cha mẹ chỉ cần biết bạn vẫn còn nhớ đến họ. Từ lúc ta lọt lòng cho đến lúc trưởng thành, cha mẹ đã tiêu vào ta nhiều hơn ta tưởng. Tiêu sức khỏe, tiêu tuổi trẻ, tiêu thời gian, tiêu cả những ước mơ dang dở. Họ có thể nhịn ăn, mặc áo cũ, hy sinh cả đời chỉ để con được đủ đầy. Vậy mà đến lúc mình có chút tiền, lại nói, đợi con khá hơn rồi con báo hiếu. Nhưng bạn nên nhớ rằng, chờ giàu mới báo hiếu chính là bất hiếu. Vì cha mẹ không đợi được lâu, thời gian không cho ai thêm cơ hội thứ hai để làm con. Một chiếc áo ấm đúng lúc, một buổi khám sức khỏe định kỳ, một chuyến đưa cha mẹ đi chơi. Những điều ấy không khiến bạn nghèo đi. Ngược lại, nó mở ra phúc khí mà không đồng tiền nào mua được. Người xưa dạy, hiếu dưỡng cha mẹ là vốn gốc của mọi phúc lành. Ngày nay, người trẻ dám trả vài chục triệu để sở hữu điện thoại mới, nhưng tiếc vài trăm ngàn mua thuốc bổ cho cha mẹ. Thử hỏi, có nghèo cũng là cái nghèo do chính mình chọn. Tiền tiêu vào cha mẹ không mất đi mà âm thầm trở lại dưới hình hài. Sức khỏe, may mắn, an yên, con cái hiếu thuận, gia đạo bình an. Đó là kiểu giàu không thể đong đếm. 2. Tiêu tiền cho con cái. Có những phụ huynh nghĩ, thời tôi không được học, tụi nhỏ cũng vậy có sao đâu. Nhưng bạn nên biết rằng, muốn con bay cao mà lại tiếc đôi cánh. Vậy con bay bằng gì? Đầu tư cho con không phải là nuông chiều mà là gieo hạt. Một cuốn sách cũng là hạt giống trí tuệ. Một khóa kỹ năng là hành trang trưởng thành. Một chuyến trải nghiệm là tấm bản đồ tương lai. Nếu bạn tiếc vài đồng hôm nay, may sau bạn phải tốn gấp trăm lần để chữa cho con bạn về sự tự ti, sự thiếu hiểu biết, sự bướng bỉnh và những lỗ hổng trong nhân cách. Tiêu tiền cho con cái không bao giờ lỗ, vì bạn đang mua tương lai cho chính gia đình mình. Hãy nhớ, con biết tự lập thì cha mẹ về già không khổ. Con có tri thức thì gia đình nở mày nở mặt. Con sống tử tế thì gia đình được an vui. Còn gì giàu hơn như thế? 3. Tiêu tiền cho chính mình. Muốn lo được cho người khác, trước tiên bạn phải lo được cho chính mình. Rất nhiều người sống cả đời cho người khác, sống cho cha mẹ, cho con cái, cho gia đình, cho xã hội. Rồi đến khi yếu đuối mới thở dài, giá mà mình chăm bản thân sớm hơn. Tiêu tiền cho bản thân không phải xa xỉ, mà là trách nhiệm. Mua sách để mở mang trí tuệ, tập gym để giữ gìn sức khỏe, khám định kỳ để tránh bệnh nặng, du lịch để phục hồi tinh thần, học thêm một kỹ năng để tăng giá trị bản thân. Người biết yêu mình thì mới có đủ yêu thương để trao cho người khác. Không ai rót nước từ chiếc ly đã cạn, bạn cũng vậy. Nếu bản thân bạn đổ nát, thì dù có cố gắng bao nhiêu cũng không thể chống đỡ cho gia đình. Tiêu tiền cho bản thân mình chính là đang bảo vệ những người bạn yêu thương. Càng trưởng thành, bạn sẽ hiểu một sự thật đáng sợ. Người nghèo thường nghèo vì họ tiếc tiền cho những điều mang lại giá trị thật. Trong khi người khá giả lại dám tiêu tiền đúng chỗ để trồng phúc, trồng trí, trồng tương lai. Đời người có 3 khoản tiền nhất định phải tiêu, vì tiêu cho cha mẹ, bạn nhận phúc. Tiêu cho con cái, bạn nhận tương lai. Tiêu cho bản thân, bạn nhận sức mạnh. Đó chính là 3 gốc rễ tạo nên một cuộc đời thịnh vượng. Đời sống không đo bằng tiền bạc ta giữ lại, mà bằng phúc đức ta gieo qua từng việc ta dám làm. Tiền không mang theo khi chết, phúc, đức, nghĩa mới theo ta đến cuối đời. Hãy tiêu tiền một cách có trí tuệ. Hãy yêu thương trước khi không còn kịp. Hãy sống tử tế khi đời còn cho phép. Chúc bạn và gia đình luôn đủ duyên lành, đủ phúc báo, đủ an lạc. Nếu những lời này chạm đến tâm bạn, hãy tặng một trái tim, chia sẻ video này cho những người bạn mà bạn thật lòng muốn họ sống an yên, hạnh phúc, và đăng ký kênh Từ Tâm An Lạc Channel, nơi lan tỏa nhiều thông điệp yêu thương trong cuộc sống.